Mèo đã từng nghe có những món quà không thể nào mà gói được bằng giấy. Và hôm nay Mèo đã có cơ hội được nhìn thấy món quà đó rồi. Tống Mỹ Linh từng nói rằng bà rất thích cây ngô đồng. Chỉ vì một câu nói đó mà Tôn Trung Sơn đã trồng hơn 20.000 cây ngô đồng ở khắp Nam Kinh, tạo nên một con đường rợp bóng cây ngô đồng luôn cả nhà ơi. Và đây, đại lộ cây ngô đồng này là minh chứng cho tình yêu của Tôn Trung Sơn dành tặng cho Tống Mỹ Linh. Hôm nay là buổi sáng đầu tiên của Mèo ở Nam Kinh. Nhưng mà trước khi dạo chơi ở Nam Kinh thì Mèo mời cả nhà cùng đi ăn sáng với Mèo đã nha. Này này cả nhà, chú ý vô đây nha. Mèo đố cả nhà biết tiệm này bán món gì luôn nè. Mỗi tô cho một ít dưa muối, một ít hạt nêm nè, một ít muối nè, thêm một muỗng xì dầu. Giờ mới tới bột ngọt nè. Và cuối cùng là nước lèo nha. Cả nhà đã đoán ra được món gì chưa? Là hoành thánh nha cả nhà, nhưng không phải bình thường như mình hay ăn ở Việt Nam đâu. Ở Nam Kinh có thêm một topping bí mật nữa. Mọi người ơi, sáng nay Mèo sẽ ăn hoành thánh huyết vịt nha mọi người. Ở đây là có hoành thánh và ở dưới này là có huyết vịt nữa mọi người. Đây. Đây là một món này thì rất là nổi tiếng ở Nam Kinh luôn á mọi người. Mèo ăn thêm một cái trứng trà nữa. Trứng này thì được hầm với trà nha mọi người. Trời ơi, cái tô nó to. Cái tô này là Mèo gọi phần nhỏ rồi đó. Còn cái phần to hơn nữa, nhìn mấy cô chú mà kiểu lớn tuổi ăn cái tô to. Dày phải dày. Mà tô nào cũng đầy như vậy nha mọi người. Bây giờ Mèo sẽ nếm thử nước nha mọi người. Bỏ có một xíu sa tế rồi mà nó dầu ghê. Trời ơi, bỏ ít sa tế mà sao cay dữ vậy? Cay quá. Nước cũng vừa ăn. Không. Nước này nó kiểu nhạt hơn một tí mọi người. Nó không đậm đà. Nước này nhạt hơn nước dùng ở Việt Nam mình đó mọi người. Nhưng mà cái vỏ hoành thánh nhìn nó mỏng ngon nè. Nhưng mà cái nhân thì nó lại cảm giác nó hơi mặn một xíu. Nhưng mà nó kiểu ăn vào nó tan trong miệng luôn á mọi người. Vì mình nghĩ là cái vỏ nó mềm, cái vỏ nó mỏng. Mèo thử một miếng hút nha.
Ha, không thích lắm. Nó hơi tanh tanh một xíu. Tại vì ở đây nổi tiếng cái món là hoành thánh huyết vịt á, nên là mẹo gọi hoành thánh và kèm theo huyết luôn. Nhưng mà cái vị huyết thì mẹo không thích lắm nha, nó có hơi mùi kiểu hơi tanh tanh đó mọi người, vị nó hơi tanh một xíu. Bây giờ mẹo sẽ thử miếng trứng chè nha mọi người. Cái trứng này thì nghe đâu là nổi tiếng ở Đài Loan, nhưng mà đây mọi người, sau khi bắt ra thì ở phía trong trái trứng nó như vậy, nó hơi nâu nâu một xíu. Sợ đổ quá. Cắn một phát hết nửa cái. Vị nó kiểu giống như là người ta ngâm tương á mọi người. Không nghe ra mùi chè gì hết. Ở trong này thì có thêm trứng này mọi người. Mọi người ơi, mèo theo quan điểm của mèo thì mèo chấm món này ở quán này thì 7/10 thôi nha. Tại vì cái hoành thánh nó hơi mặn tí, mà cái nước dùng nó cũng không phải là đậm đà ngọt như nước hầm xương ở nước Việt Nam mình á. Hoành thánh nước ở Việt Nam mình vẫn đỉnh hơn. Chắc là theo khẩu vị của từng quốc gia á mọi người. Mèo thấy thì tiệm toàn là người địa phương ăn không à. Mèo nghĩ là khẩu vị của địa phương ở đây họ như vậy á, nên là hoành thánh nó hơi mặn một xíu á mọi người. Nhưng mà mình không thích như vậy. Ăn cảm giác nó không ngon miệng lắm, nó hơi mặn. Nhưng mà cái mà ngon nhất ở đây á, mèo thấy là cái vỏ hoành thánh á mọi người. Ăn vào trong miệng kiểu là nó tan ra luôn á mọi người. Nhưng mà khi mà người ta múc ra cho mình á, nó không có bị bể hay là bị gì hết luôn á. Mèo có để địa chỉ ở bên dưới, nếu mà mọi người muốn ghé để thưởng thức cái khẩu vị ở địa phương thì mọi người có thể ghé nha. Mọi người ơi, ở đằng trước tiệm thì có một cái bàn bán bánh như vậy nữa nè mọi người. Nó có cũng rất nhiều vị nha. Nhưng mà mèo có ý định đi thử món khác nên là mèo để bụng đã. Nam Kinh đón mèo bằng một cơn mưa sáng. Hu hu hu. Mưa gió như này không biết là có đi đâu được không? Nhiệt độ ngoài trời đang là 12 độ C, cũng rất là lạnh nha cả nhà. Bây giờ mèo đón taxi ra địa điểm tham quan đầu tiên đã nha. Và một thủ tục buổi sáng không thể nào thay thế được đây. Hi hi. Thank you. Mèo đã tới địa điểm tham quan rồi này mọi người. Nhưng mà sau khi ăn sáng xong, mèo phải làm nghe một ly trà sữa, chứ không thôi xỉu mất. Nhưng mà lạnh quá. Trời ơi, bây giờ là 10 giờ hơn rồi, nhưng mà mọi người nhìn thấy sương mù dày đặc trong thành phố ra tới ngoài khu Hồ Huyện Vũ luôn á mọi người. Hôm nay mèo uống trà sữa Chagi. Ly này là vị trà Đại Hồng Bào á mọi người, hình như là trà đen á. Uống nó thơm thơm nhẹ nhẹ. Với mèo chấm ly này 7.5/10 nha. Mọi người ơi, mọi người nhìn phía xa kia mờ mờ, đó là Hồ Huyện Vũ á mọi người. Trời, sương dày đặc mù mịt luôn. Lạnh quá.
Trời ơi, ra tới đây mới thấy lạnh nhiều hẳn vậy luôn. Nhìn nhìn rất là ảo diệu luôn. Trời ơi, lạnh vậy ai đi ra giữa hồ chắc quéo. Mọi người nhìn ở phía xa kia kìa. Người ta cũng đi đẹp bịch thiệt luôn. Trời ơi, lạnh vậy sao chịu nổi. Nhiệt. Hôm qua mèo tới Nam Kinh thì nhiệt độ dễ chịu lắm. Nó se se lạnh như Đà Lạt vậy đó. Nhưng mà tự nhiên sáng nay hình như mưa lúc khuya á mọi người. Xong rồi sáng nay sương mù từ sáng tới giờ luôn, vẫn chưa hết. Hoa đẹp cho mọi người, đẹp quá ha. Trời ơi. Bây giờ tháng 3 bên mình chuẩn bị bước vào mùa hè rồi mà ở Nam Kinh, ở Trung Quốc á, thì vẫn còn lạnh. Hoa đào thì vẫn đang nở hè. Mọi người ơi, mọi người thấy quá trời vịt đang vô đứng đó chờ không? Mọi người biết tại sao không? Tại vì lạnh quá, ai mà chở đi nổi, ai mà dám đi ra hồ nữa. Bên kia có vịt, còn bên này có hồng hạc nữa nè mọi người. Trời ơi. Quá ai mà đẹp nổi. Lạnh quá, ai mà đẹp nổi nên là đâu có ai thuê đâu. Mọi người có thể ghé thăm hồ để dạo chơi nha. Nếu mà đi, nếu mà thời tiết ấm hơn thì chắc là sẽ mát mẻ lắm á. Còn hôm nay thì quá là lạnh luôn. Hồ Huyền Vũ là một trong những danh thắng nổi tiếng của thành phố Nam Kinh, Trung Quốc đó mọi người. Với không chỉ giá trị lịch sử mà còn là sự kết hợp giữa vẻ đẹp thiên nhiên và các câu chuyện huyền thoại. Hồ nằm ở phía bắc của thành phố, bao quanh bởi các công trình cổ kính và các dãy núi xanh mướt, tạo nên một không gian thanh bình, thoáng đãng. Hồ Huyền Vũ có diện tích rộng lớn khoảng 15 km², là một trong những hồ lớn nhất ở khu vực. Lịch sử của hồ gắn liền với sự hình thành và phát triển của Nam Kinh từ thời nhà Tần trước công nguyên. Vào thời nhà Minh, Hồ Huyền Vũ được cải tạo và mở rộng thành một công trình quy mô, trở thành một phần trong hệ thống các công trình phòng thủ quân sự của thành phố Nam Kinh. Trong suốt các triều đại, hồ luôn là nơi nghỉ dưỡng và vui chơi cho các quan lại và người dân. Trời lạnh mà tụi nó xiên dữ trời. Một trong những câu chuyện truyền thuyết đáng chú ý nhất là câu chuyện về Huyền Vũ tướng quân, một tứ đại thiên vương trong tín ngưỡng đạo giáo. Theo truyền thuyết thì Huyền Vũ tướng quân, một nhân vật huyền thoại, là người bảo vệ khu vực phía Bắc. Tướng quân này thường xuyên cưỡi trên lưng một con rùa đen khổng lồ và là vị thần của nước, thường xuyên trấn giữ các dòng sông, hồ và những vùng đất có nước. Câu chuyện đặc biệt gắn liền với Hồ Huyền Vũ là vào một ngày khi những trận chiến dữ dội xảy ra trên mặt đất Nam Kinh, quân địch liên tục tấn công vào thành phố. Thế nhưng Huyền Vũ tướng quân đã xuất hiện, vươn mình ra khỏi lòng hồ, ngự trên lưng rùa đen, giương vũ khí và quét sạch quân xâm lược. Nhờ sự giúp đỡ của Huyền Vũ, thành phố Nam Kinh đã được bảo vệ an toàn. Và Hồ Huyền Vũ từ đó trở thành một biểu tượng thiêng liêng, gắn liền với sự bảo vệ và yên bình của thành phố Nam Kinh. Chia tay Hồ Huyền Vũ, bây giờ mèo dẫn cả nhà đi ăn trưa nha.
Bữa trưa của mèo đây cả nhà ơi. Miếng thịt quay Nam Kinh. Đây là một cái đùi vịt của mèo nè mọi người. Đùi vịt tiềm Nam Kinh nha mọi người. Còn đây là phần miếng vịt của mèo. Đây là sợi miếng. Có huyết, có gan. Hình như là nội tạng vịt đó mọi người. Đậu hũ hả ta? Mèo sẽ nêm thử miếng nước dùng nha. Cái vị nó cũng giống như là bún măng vịt của nước mình á, nhưng mà nó không có măng thôi, cũng dễ ăn. Vị mà cảm giác nước dùng nó vừa mịn. Gan, cái gan nó mặn, huyết nó cũng kiểu là nó dai dai nhưng mà nó không có vị tanh lắm. Nói chung là cái vị nó cũng kiểu giống như ở Việt Nam mình đó mọi người, dễ ăn. Quán này cũng là mình xem review của các bạn người Trung ở Nam Kinh đó mọi người, nên là đông cực kỳ luôn. Hên quá mình vô cũng kẹp có bàn. Cái miếng cũng vừa chín tới thôi chứ không có bị bở. Dễ ăn nha mọi người. Cái đùi vịt, cái này là 1/4 luôn á hả? Để thử nha mọi người. Trời ơi, không có giòn. Cái lớp da với lớp mỡ của nó mọi người, nó tan luôn á. Nó rất là mềm. Nhưng mà thịt thì cũng mềm vừa ăn chứ không phải là bị rụt quá nha. Gia vị thì vừa ăn không có bị quá mặn. Mèo thấy là cái vị của nó cũng dễ ăn á mọi người. Nó cũng không có quá lạ so với ở Việt Nam đâu. Nhưng mà ý là người ta làm sao mà cái lớp da bên ngoài á nó mềm kiểu tan trong miệng, nhưng mà cái thịt á thì nó mềm vừa phải thôi chứ nó không có bị rụt quá. Còn bốc khói luôn. Cũng dễ ăn nha mọi người. Ở trước tiệm thì chú bán kèm với bánh hoa mận luôn cả nhà ơi. Mùi thơm lắm nha. Đầu tiên là một lớp áo bột.
Mèo nhìn thấy khuôn bánh nặng ghê luôn. Chú đang trút một phần bột dư ra mà mèo thấy mất sức thiệt. Tiếp theo là phần nhân của bánh. Đây là đậu đỏ ngao đường. Xong rồi chú cho phun trân châu nếp dẻo. Thêm một chút nho khô này cả nhà. Còn topping xanh đỏ này mèo nghĩ là bánh cốm đó cả nhà. Cuối cùng là mỗi phần một trái táo tàu. Còn đây là thành phẩm. Mèo chưa kịp quay nữa là chú lấy đi mất rồi. Bước ra khỏi tiệm là mèo nghe thấy một mùi bánh rất là thơm luôn. Thơm lắm luôn á cả nhà. Cả nhà xem, đây là hàng chờ để mua bánh nè. Vì thời gian có hạn mà mèo vẫn muốn thử bánh này, nên là mèo đành chơi chiến thuật YouTuber ăn xin. Có hai bạn nữ vừa mua xong nên là mèo tới mèo xin bán lại cho mèo một ít bánh. Chiếc bánh mà không cần vất vả. Hai bạn nữ rất là dễ thương để chia cho mèo một chiếc bánh. Mèo gửi tiền cho họ nhưng mà họ nhất quyết không lấy. Cũng ngại quá nhưng mà tại vì mèo muốn thử xem coi bánh này nó như thế nào mà người ta xếp hàng dài như vậy. Trời ơi, cảm ơn lòng tốt của hai bạn rất nhiều. Sao mình cảm giác nó cũng giống bánh thuẫn của người miền Trung á mọi người. Nhưng mà nó mềm, nó siêu mềm và cũng kiểu nó hơi xốp xốp. Nhưng mà như nó cũng hơi ngọt nhiều á mọi người. Đâu có nhân đâu. Bánh bông lan á mọi người. Nhưng mà vị nó, mèo thấy nó hơi ngọt nhiều nha. Nhưng mà khi mà mèo đứng, vừa xuống xe á, cái mùi thơm á mà kiểu là nó kéo mình vào là phải mua, lát nữa phải ghé lại mua thử liền á mọi người. Thơm đến mức vậy luôn á. Mọi người ơi, mọi người nên thử nha. Tiệm bánh này nằm cũng gần tiệm mì vịt tiệm thôi à. Bây giờ mẹ sẽ dẫn cả nhà đi tới điểm tham quan thứ hai nha. Cũng là nhân vật chính của video ngày hôm nay. Mọi người ơi, đây là đại lộ cây ngô đồng này mọi người. Mùa này là mùa rụng lá nhưng mà nhìn cũng rất là đẹp mọi người ha. Ở đây các bạn trẻ tới chụp hình check in rất là nhiều luôn á. Nãy giờ mèo cũng chụp được vài tấm rồi. Trước đây mèo đã từng xem được vài video ở đại lộ Ngô Đồng này.
nhìn mà mê lắm luôn á cả nhà. Lúc đó mèo ước gì được một lần đặt chân đến đây để xem ở ngoài nó xinh cỡ nào. Giờ thì mong ước của mèo đã thành hiện thực rồi nè. 疯狂的人一加大这温雅。我希望许个的愿望一路升华，像那愚蠢的人藏在屋檐下。岁月在床上没流淌上的喧哗，安静的夜晚你在想谁吗？ 我希望许个的愿望一路升华，像那愚蠢的人藏在屋檐下。岁月在床上没流淌上的喧哗，安静的夜晚你在想谁吗？ Mọi người ơi, đại lộ Ngô Đồng này chính là món quà tình yêu mà Tôn Trung Sơn dành tặng cho vợ của mình là Tống Mỹ Linh đó mọi người. Chỉ cần Tống Mỹ Linh nói là em thích cây ngô đồng, Tôn Trung Sơn đã tặng cho Tống Mỹ Linh cả một con đường trồng toàn là cây ngô đồng nè mọi người. Nên là con gái phụ nữ chúng mình phải tìm đúng người đàn ông yêu chiều mình như vậy mới gật đầu đồng ý nha mọi người. Đại lộ Ngô Đồng là một nơi nhất định mọi người phải ghé thăm nha. Xuân hạ thu đông mỗi mùa có một vẻ đẹp riêng của nó. Rất là thẫn thơ luôn. Đưa máy lên là có hình đẹp không cần bàn. Bây giờ mèo về lại khách sạn thôi. Ngồi trên xe chạy dọc đại lộ cây ngô đồng chắc chắn là một điều mà mèo không thể nào quên trong chuyến đi Nam Kinh lần này. 不说话，我希望许个的愿望一路升华，护送那时的梦抵达光沙，之前的疑惑如实现，谁的笑话？疯狂的人已加大这温雅。我希望许个的愿望一路升华，像那愚蠢的人藏在屋檐下。 岁月在床上没流淌上的喧哗，安静的夜晚你在想谁吗？我不说话，我希望许个的愿望一路升华，护送那时的梦抵达光沙，之前的疑惑如实现，谁的笑话？疯狂的人已加大。 Mèo đã về tới phòng rồi nè mọi người. Đi đại lộ Ngô Đồng về mà cũng thấy đói bụng quá nên là mèo có mua 2 hộp bánh ở gần nhà và 4 loại que cay ha. Mèo sẽ review thử cho mọi người xem ăn có ngon không thì sẽ giới thiệu cái tiệm bánh này cho mọi người luôn ha. Nhìn đi ngang qua thơm lắm mọi người, mà bán rất là nhiều loại bánh luôn á. Mà bột mì nó dai dai. Ở trong thì mềm, ở ngoài thì giòn, nó ngọt vừa vừa thôi à. Ở trong nó kiểu bột nó dẻo dẻo á mọi người, nó ướt ướt. Cảm giác như là bánh bò nướng. Còn bánh này giống chà bông với rong biển. Mè, cái này chắc thịt chà bông gà quá à mọi người. Ở trong có nho. Bánh này là vừa mặn vừa ngọt đó mọi người. Ăn cũng được. Nhưng mà bánh này thì thấy nó ăn đỡ ngán hơn bánh này đó. Đây là que cây truyền thống nha mọi người ơi.
Nhìn nó giống cái miếng bột. Nó hơi hơi dầu nha mọi người, nhưng mà cái vị của nó ăn cũng ngon. Vị mã la. Vị ma la cay cay. Còn đây là que cay Nam Ông đầu bếp. Trời ơi, que này chắc cay xé lưỡi luôn. Que này còn dầu nhiều nữa. Mà sạc mùi ớt luôn á mọi người. Cái nào không? Loại này không ngon bằng nha mọi người. Rồi. Cái này Mèo thấy giống như là những cái miếng đồ chay á. Mấy cái miếng bột mà người ta làm thực phẩm chay á, xong rồi người ta tẩm ướp gia vị. Ăn ngang, xé ngang. Cái này cũng nhiều dầu, mà cái gia vị nó lạ lạ. Nó hơi the the, giống như là mắc khế hạt dổi, kiểu tê lưỡi á. Cũng hơi khó ăn nha mọi người. Cái vị nó cũng hơi khó ăn á. Hình như là lá sắt bò hay sao á. Nhưng mà Mèo nghĩ nó cũng là bột thôi. Cái này cũng cay lắm. Cái vị nó cũng không có đậm đà, cay nhiều, cũng tê lưỡi nha mọi người. Mọi người có thể thử nha. Cái này thích hợp cho mấy bạn ngồi lay ra thôi. Chứ ăn bặm mà ăn cái này chắc chết. Nhiều dầu mà cay nữa. Video hôm nay tới đây cũng khá là dài rồi á mọi người, nên là Mèo sẽ kết thúc video hôm nay tại đây nha. Mèo vẫn còn ở Nam Kinh 2 ngày nữa. Mọi người hãy đón xem tập tiếp theo của Mèo nha. Nếu mọi người yêu thích video của Mèo, hãy cho Mèo một like và một subscribe nha. Cảm ơn mọi người nhiều. Bye bye mọi người.